Bây giờ mình hướng đi ra hồ vậy nha. Hồ bơi. Nói chung giờ Phan Thiết phát triển lắm luôn á mấy bạn ơi. Đẹp. Nói chung là một từ đẹp. Giống nước ngoài. Sân bãi tốt, đường xá. Đây, hồ bơi tím. Hồ bơi tím. Welcome, welcome, welcome. Yeah. 0.7.